Xin chào quý vị và các bạn. Hiện tại Kim Ngân đang có mặt ở Bình Sơn, Quảng Ngãi, nơi có một địa danh rất là nổi tiếng đó chính là Gành Yến. Và đồng hành cùng Kim Ngân ngày hôm nay đó chính là anh Điệp ca ca. Chào mừng Kim Ngân đến với Gành Yến, Quảng Ngãi. Dạ chào anh. Anh Điệp ơi, cho em hỏi là ở Gành Yến của mình thì có những điều gì đặc biệt anh? Ở nơi đây có rất nhiều điều thú vị và đặc biệt em à. Và nếu em muốn biết những điều đặc biệt ấy thì xin mời em cùng theo anh chúng ta đi khám phá. Dạ. Làng bích họa Gành Yến nổi tiếng với những bức tranh 3D trên tường được sáng tạo công phu tỉ mỉ. Đặc biệt, các bức bích họa nơi đây có thể phát sáng vào ban đêm. Từ sự độc đáo của những bức tranh, ngôi làng như được khoác lên chiếc áo mới trên các lối đi, hàng rào, tường nhà. Không chỉ dừng lại ở việc làm đẹp cho ngôi làng, những bức tranh nơi đây còn truyền tải thông điệp quan trọng về bảo vệ môi trường biển. Trải qua hàng triệu năm kiến tạo địa chất, nhiều bãi đá trầm tích núi lửa xếp chồng lên nhau, ôm quanh bờ biển, hình thành nên thắng cảnh Gành Yến. Gành Yến nằm bên làng chài thôn Thanh Thủy, được ví như bức tranh thủy mặc, là điểm đến tuyệt vời cho những ai yêu thích khám phá vẻ đẹp hoang sơ của biển cả. Dạ anh Điệp ca ca ơi, ở đây thì khung cảnh rất là hùng vĩ, nhưng mà em vẫn không hiểu tại sao nó tên là Gành Yến vậy anh? Sở dĩ mà ở đây có cái tên gọi là Gành Yến, tại vì ngày xưa ở trên những cái đỉnh đá kia này nó có những cái hốc nhỏ thu hút những con chim yến, chim sáo về đây làm tổ, nên từ đó người ta gọi đây là Gành Yến. Vậy là ở đây sẽ có rất là nhiều chim yến về đây làm tổ. Đúng rồi em. Em thấy là ở cái Gành Yến này á, nó không mang một cái vẻ đẹp dịu dàng của những cái bãi cát vàng, mà nó mang một cái vẻ đẹp rất là mạnh mẽ của những cái tảng đá xếp chồng lên nhau, giống như là có một cái ai đó đã tự tay sắp đặt những cái cục đá này lên vậy đó anh. Đó là do quá trình hình thành kiến tạo do núi lửa tạo nên. Cách đây hàng triệu năm trước thì có hiện tượng phun trào núi lửa và nó đã tạo nên những cái kiến trúc độc đáo tại Gành Yến này. Em thấy ở kia có những cái chiếc thuyền thúng anh, thì không biết là những cái chiếc thuyền đó để cho ngư dân sẽ chèo ra biển đánh bắt cá hay sao anh? Đúng rồi em, đó là những cái thuyền thúng mà ngư dân thường chèo ra đó để đánh bắt cá, thả lưới. Dạ. Vậy thì khi mà mình đến cái Gành Yến này á, thì ngoài cái việc mà mình check in chụp những cái khung cảnh hùng vĩ á, thì mình còn có những cái hoạt động nào trên đây mà nó thú vị không anh? Ở trên này có một cái điểm nhấn đặc biệt mà thu hút khách du lịch, đó chính là ở bãi biển này có những rặng san hô lộ thiên rất là tuyệt đẹp. Bây giờ anh sẽ dẫn em đi tham quan ở đây một vòng để em thấy những cái đẹp, những cái đặc biệt mà chỉ có ở Gành Yến mới có thôi. Mời em. Dạ. Thắng cảnh Gành Yến dài gần 2 km với hình cánh cung vòng ôm lấy biển. Những mô đá đen nhọn xếp chồng lên nhau hướng thẳng ra biển như những mũi chông giữa biển Đông. Trên những bãi đá đen trầm tích ấy còn có sự hiện diện của những viên đá cuội, đá san hô, thi thoảng xuất hiện thêm sắc xanh của cỏ cây, rong rêu, tô điểm cho Gành Yến trở nên cuốn hút hơn. Mỗi khi triều đúc xuống, Gành Yến còn là nơi tập kết của rất nhiều sao biển. Đặc biệt, nếu đến đây đúng thời điểm, du khách có thể chiêm ngưỡng san hô lộ thiên trên mặt biển.
ở những cái bãi biển khác á là viên đá biển nó sẽ hình tròn và những cái hình khác. Nhưng mà ở đây á thì những cái tảng đá nó có cái hình dáng rất là lạ, không biết là tại sao anh? Sở dĩ nó có những tảng đá đen huyền như thế này đó, khác với các bãi biển khác, là tại vì nơi đây có hiện tượng phun trào núi lửa hàng triệu năm về trước. Nó kiến tạo nên những tảng đá hình giống chằng chắc đan xen vào nhau như thế này đó em à. Dạ. À, thì ra là do là phun trào núi lửa. Đúng Hèn rồi. chi mà những cái tảng đá ở đây nó đen như là cục than vậy á. Đúng rồi, có màu đen huyền đẹp khác với những nơi khác đúng không? Dạ, em thấy giữa những cái tảng đá đó len lỏi san hô á anh. Những cái san hô đó là do ở ngoài kia là À. san hô chết và sóng biển nó đẩy trôi dạt nên mắc kẹt ở đó em. Em thấy rêu đẹp chưa? Wow. Đáng lý ra là nước nó tạt vào đây thì nó sẽ xói mòn đá, cục đá nó sẽ lắng lưỡng, nhưng mà ở đây nó tạo ra rêu rất là nhiều, những bãi rêu đẹp như thế này. Em thấy những cái rêu nó bám trên tảng đá giống như là bãi cỏ vậy đó anh. Rất là đặc biệt luôn. Nhưng mà bình thường á là những cái tảng đá khi mà sóng vỗ vào á thì nó sẽ lâu dần nó sẽ bị xói mòn và nó sẽ sáng láng bóng á. Còn những cái đá ở đây nó vẫn gồ ghề như vậy ha anh. Đó chính là điều đặc biệt. Những tảng rêu mà bám nó có thể sống trên đá này được, đó là do những cái tảng đá này là do quá trình hình thành kiến tạo do núi lửa tạo ra. Nên là rêu nó bám ở đây và nó phát triển tạo những mảng xanh đẹp như những tấm thảm màu xanh rất là tuyệt vời đó. Dạ.
đây á, thì cái cảm giác mà khi đứng ở đây nhìn ra biển nè, rồi đứng ở trên cái bãi rêu như thế này á, rất là đã, kiểu là hòa mình vào thiên nhiên á anh. Tại vì em cảm thấy ở đây nó rất là hoang sơ. Chính vì những điều này mà tại Gành Yến là thu hút khách du lịch về đây tham quan rất là nhiều. Dạ. Bây giờ anh sẽ dẫn em qua bên kia để tiếp tục tham quan khám phá những cái bãi đá bên đó. Dạ. Phía nam và phía bắc Gành Yến là những lũy đá đen dựng đứng kéo dài. Phía sau là thảm xanh mướt của ruộng bậc thang trồng hành, trồng tỏi. Ở giữa là sự hòa trộn giữa đá và cát. Cho em hỏi là nếu như khách du lịch muốn đến đây và ngắm san hô đẹp nhất á, thì sẽ vào khoảng lúc nào anh? Thường thì vào buổi chiều thì chúng ta sẽ thủy triều hạ xuống thì chúng ta sẽ bơi ra kia, hoặc là nhờ người dân chèo thuyền thúng đưa chúng ta ra đó. Dạ. Thì chúng ta hụp xuống nước, chúng ta sẽ thấy những rặng san hô rất là đẹp. Nhưng mà có một điều khuyến cáo khách du lịch khi đến đây á, thì đây là một mẫu san hô đã già chết, hoặc là có thể do khách tham quan, do con người đẫm nó gãy và nó trôi dạt vào đây. Thì chúng ta tham quan nhìn ngắm những rặng san hô ấy thì lưu ý rằng là cấm dẫm đạp lên để gãy làm tổn thương san hô, để bảo tồn san hô vùng này phát triển nhiều hơn nữa. Dạ đúng rồi, em cũng nghĩ là mình nên bảo vệ san hô, bảo vệ môi trường á, để cho những cái khách du lịch sau người ta tới, người ta còn có những cái mà người ta xem và tham quan. Chứ nếu như mà ai cũng đến giẫm đạp hoặc là làm tổn hại đến san hô cũng như là môi trường á. Đúng rồi đây. Hồi nãy là anh có nói là cái hang Yến á, thì không biết là anh em mình có thể đi bộ ra hang Yến để mà tham quan cái đó được không anh? Được em, đây là em nhìn này, đây là nguyên một bãi đá xen lẫn với cát trải dài như thế này. Chúng ta đi thẳng vào kia chúng ta sẽ thấy được cái hang Yến ngoài đó. Dạ. Em nhìn kìa, đây chính là cái nguyên nhân khởi nguồn cho cái tên Gành Yến đó em. Ngày xưa ở đây thì mặc dù vách đá sừng sững hiên ngang như thế này, nhưng lại có những cái hốc nhỏ, những cái hang nhỏ và Yến kéo nhau về để làm tổ ở đây rất là nhiều. Thì không biết là bây giờ á, Yến nó còn bay về đây làm tổ nhiều giống như hồi đó nữa không anh? Theo anh được biết á, thì thời gian gần đây không hiểu vì cái nguyên nhân gì mà không thấy Yến bay về đây làm tổ nữa.
hỏi là người dân ở đây thì chắc là chủ yếu sống bằng nghề biển anh. Người dân ở đây ngoài cái nghề truyền thống là đi biển thì người dân còn trồng hành, trồng tỏi. Nhưng ở đây có điều đặc biệt đó là những ruộng hành, ruộng tỏi. Nếu nhìn từ trên cao nhìn xuống thì như những cái ruộng bậc thang bên bờ biển rất là đẹp. Em có muốn đi khám phá không? Dạ Anh có. em mình cùng đi nhé. Nhìn từ trên cao, khu vực trồng hành trồng tỏi như những thửa ruộng bậc thang ở Tây Bắc. Theo đó, để ngăn chặn sự rửa trôi đất qua những mùa mưa, người dân nơi đây đã xây bờ bao quanh các thửa đất. Từ đây, hoa màu được bảo vệ và rồi xanh mơn mởn của hành, tỏi, củ nén hay còn gọi là hành tâm dần được phủ lên khắp các dãy đất ven biển. Theo người dân, vùng đất cát ven biển trồng loại cây gì cũng khó, riêng cây hành cây tỏi là dễ dàng thích ứng và vươn lên sống khỏe. Vẻ đẹp của ruộng bậc thang hành tỏi trở nên thơ mộng hơn nhờ giao thoa với gành yến hàng triệu năm. Từ trên cao, ngắm nhìn vẻ đẹp rắn rỏi của đá như khơi gợi chút huyền thoại, tò mò, pha trộn với sắc xanh của hành tỏi, kết hợp đường nét mỹ miều của những ruộng bậc thang, càng làm cho Kim Ngân thấy yêu những thứ đang hiện hữu trước mắt. Sự kết hợp giữa biển xanh, ruộng trồng hành, trồng tỏi xanh và bãi đá đen trầm tích của núi lửa đã thực sự tạo nên một cảnh quan tự nhiên tuyệt đẹp. Sự đối lập và tương phản giữa các yếu tố này tạo ra sự cân bằng tự nhiên, mang lại cảm giác yên bình, thư thái. Nơi đây sẽ là điểm đến thú vị cho những tâm hồn đam mê khám phá và chinh phục những giá trị mới lạ.